Kiếp trước, cả thế giới bỗng dưng biến đổi. Món đồ cuối cùng mỗi người chạm vào sẽ biến thành siêu năng lực của họ. Có người chạm phải phân bón, hóa thành chiến binh phun phèo. Có người sờ trúng ví tiền rách, biến thành quái nhân tung tiền khắp nơi. Còn tớ thì chạm vào cung tên truyền đời, nhận được sức mạnh vạn tiễn quy thiên, nhưng vẫn bị các cao thủ bóp chết như bóp kiến. Sống lại kiếp này, tớ tìm ra đáp án tối thượng của sự biến đổi. Đó là chạm vào con gái, giờ cách lúc đại ca công bố biến đổi toàn cầu. Còn lại 6 tiếng nữa thôi. Tớ hướng mắt về cô gái xinh nhất trường. Liễu Như Yên nào, Liễu Như Yên, thế giới sắp có biến đổi lớn. Nếu cậu tin tớ, sau 0 giờ hãy chủ động liên lạc với tớ nhé. Lý Thanh Sơn, cậu bị nước vào đầu à? Nói linh tinh gì vậy? Cứ làm theo tớ bảo, cậu sẽ không hối hận đâu. Chẳng mấy chốc, đêm tối buông xuống. Ngay giây tiếp theo, một giọng nói siêu phàm vang vọng bên tai tớ. Biến đổi toàn cầu chính thức bắt đầu. Trước 0 giờ ngày mai, món đồ cuối cùng các bạn chạm bằng 2 tay sẽ được cường hóa và biến thành một phần cơ thể. Mong mọi người thỏa sức tận hưởng bữa tiệc biến đổi vĩ đại này. Biến đổi toàn cầu của nhiên đến thật. Điện thoại tớ bỗng reo lên. Là Hoa Khôi Liễu Như Yên gọi. Chuyện này là sao vậy? Biến đổi toàn cầu gì chứ? 11 giờ tối gặp nhau. Đến lúc đó tớ sẽ kể hết bí mật cho cậu. Nhưng chỉ mình cậu đến thôi nhé. Ngày sáng lên, ngoài đường phố hỗn loạn tưng bừng, mọi người tranh nhau cướp, nhưng món đồ họ cho là xịn nhất để chạm. Bảo tàng phòng tranh chật kín người, nhưng tớ chẳng chút hoảng loạn. Mấy thứ này sau này chỉ cần vẫy tay là tớ lấy được dễ như chơi. Giờ chỉ cần chờ Liễu Như Yên đến. 11 giờ tối, Liễu Như Yên mang theo ngọc bội ra chuyển đến đúng hẹn. Lý Thanh Sơn, mau nói tớ nghe, thứ gì mới là lựa chọn tối ưu? Trên mạng, mấy đại nam bảo nên chạm cổ vật hoặc vũ khí hiện đại siêu mạnh. Chẳng lẽ nhà cậu có mấy thứ đó? Nhà tớ trông giống có mấy thứ đó lắm à? Mấy món đó toàn nằm trong tay đại gia thôi. Dân thường như tụi mình làm sao chạm được? Cũng đúng ha. Nhưng lựa chọn tối ưu của cậu là gì? Là cậu đó. Tớ á, cậu định làm gì? Liễu Như Yên hoảng hốt lùi lại mấy bước, che ngực đầy cảnh giác. Cậu hiểu lầm rồi. Chính xác thì cách chạm tối ưu là giữa người khác giới. Chỉ cần nam và nữ chạm nhau sẽ nhận được thể chất âm dương, có thể tu luyện mấy công pháp. Ban đầu thì có thể thua mấy người chạm đồ vật khác, nhưng về sau lại siêu mạnh, bỏ xa mọi người cả chục con phố. Thấy Liễu Như Yên có vẻ hiểu ra, tớ chia tay về phía cô ấy. Nào Như Yên, cùng tớ trở nên mạnh mẽ nhé. Lớp mình bao nhiêu bạn nữ. Sao cậu lại chọn tớ? Vì cậu từng bảo vệ tớ. Trên đời này, người tớ tin chỉ có cậu thôi. Tớ biết cậu định chạm vào viên ngọc cổ truyền đời của gia đình để có được siêu năng lực mạnh mẽ. Nhưng hãy tin tớ, viên ngọc đó không phải lựa chọn tối ưu. Lời tớ nói chứa đựng thông tin khủng khiếp, làm tim Liễu Như Yên đập thình thịch. Chuyện tớ định chạm ngọc cổ chỉ gia đình tớ biết thôi. Sao cậu ta biết được? Đúng lúc Liễu Như Yên định mở miệng hỏi, sao tớ biết được chuyện này? Tớ bổ sung thêm vài thông tin quan trọng. Anh trai cậu muốn chạm vào một con hổ trắng, bố cậu chọn thanh bảo kiếm, mẹ cậu thì chạm vào bảo đao. Những thông tin này liên tục phá vỡ hàng rào tâm lý của Liễu Như Yên. Khoảnh khắc ấy, cô ấy có thể tin vào lựa chọn tối ưu của tớ. Giờ đã 11 giờ 59 phút rồi. Xem ra tớ chỉ có thể chạm vào cậu thôi. Nhưng tớ nghĩ lựa chọn tối ưu không hẳn là người, mà là bỗng nhiên. Hơi thở Liễu Như Yên yếu dần. Khuôn mặt xinh đẹp trẻ trung đột nhiên đỏ lên như ánh trăng rằm. Cô ấy thông minh từ 2 chữ âm dương. Vào phút cuối cùng, ngộ ra lựa chọn tối ưu thực sự là gì. Nhưng tớ lại chẳng hiểu ý cô ấy. Kiếp trước, tớ chỉ biết người khác giới chạm nhau để có thể chất âm dương, nhưng tớ chưa từng tự mình thử. Liễu Như Yên khẽ thốt ra 4 chữ: Adam và Eva. Adam là người đàn ông đầu tiên trong thần thoại phương Tây, người đầu tiên của nhân loại. Còn Eva là người phụ nữ đầu tiên. Thì ra là vậy, tớ hiểu rồi. Phút cuối cùng sắp đến, chúng ta bắt đầu thôi. Đối với Liễu Như Yên, chuyện này quá bất ngờ. Cô ấy hơi không muốn trong lòng. Nhưng lý trí bảo Liễu Như Yên phải làm gì. Vậy nên lúc 11 giờ 59 phút,
Hai người chạm vào nhau. Giây tiếp theo, không giờ đến. Một âm thanh như chuông tang vang lên bên tai mọi sinh vật trên toàn cầu. Khoảnh khắc này, biến đổi toàn cầu chính thức bắt đầu. Mọi người bắt đầu nhận siêu năng lực. Và siêu năng lực này liên quan đến món đồ cuối cùng họ chạm vào. Có con cái nhảy khỏi nước to như tảng đá. Có chú chó cơ bắp phình to, thân hình thẳng đứng, biến thành sinh vật đứng đi như người. Loạn xị ngầu luôn. Toàn hành tinh xanh chạy tán loạn. Đủ loại âm thanh va chạm, nổ tung, vang vọng khắp hành tinh xanh. Bên ngoài phòng hỗn loạn tưng bừng. Trong phòng thì ấm áp mà kỳ lạ. Liễu Như Yên đỏ mặt mắng tớ một câu. Lý Thanh Sơn, cậu đúng là đồ đáng ghét. Từ nhỏ đến lớn, đây là lần đầu cô ấy bị con trai chạm vào người. Dù chỉ là nắm tay con trai, Liễu Như Yên cũng cực kỳ ghét luôn. Chuyện này cậu phải giữ bí mật. Không được kể cho ai hết. Không thì tớ xử cậu đó. Tớ nhớ rồi, tớ sẽ làm theo lời cậu. Liễu Như Yên bắt đầu cảm nhận thay đổi trên cơ thể. Nhưng dường như chẳng có gì mạnh mẽ cả. Không sức mạnh rời núi lấp biển. Không ngự kiếm bay lượn. Không cưỡi gió mà đi. Mấy thứ đó chẳng xuất hiện trên người cô ấy. Thanh Sơn, ngoài việc mắt tớ sáng hơn, tai nghe rõ hơn ra, hình như chẳng có siêu năng lực gì. Lựa chọn tối ưu của cậu có nhầm không vậy? Cậu xem siêu năng lực người ta toàn phá đảo, hoặc là sức mạnh vô biên, còn cậu thì... Như Yên, cậu đọc Trung Dung chưa? Trong đó có câu chí trung hòa. Thiên địa vị yên, vạn vật dục yên, ý là đạt được sự trung hòa. Trời đất sẽ vào đúng vị trí, vạn vật sẽ sinh sôi phát triển. Chúng ta chạm vào nhau, giúp cơ thể hai đứa cân bằng âm dương, đạt được trung hòa, thành tựu thể chất âm dương. Vạn vật trên đời đều có đạo âm dương, nghĩa là tương lai tụi mình tu luyện sẽ thông suốt cực kỳ. Liễu Như Yên học hành không tệ, có thể hiểu và ngộ ra vài đạo lý trong đó. Mọi người mãi nghiên cứu, chạm gì để có siêu năng lực mạnh. Còn cậu lại nghĩ đến chạm con gái. Nên nói cậu là thiên tài, hay là thằng điên đây? Tớ không phải thiên tài, cũng chẳng phải thằng điên, chỉ là người thường gặp may thôi. Thầy bảo biến đổi toàn cầu, mà mình lại đi tu tiên, tự mình cũng bị ý tưởng của mình dạ. Nếu không phải sống lại, ai ngờ được nam nữ chạm nhau là có thể chất âm dương. Tương lai còn tu tiên được nữa. Dù giờ tụi mình có thể chất âm dương rồi, nhưng tu luyện kiểu gì đây? Có bí kíp hay công pháp gì không? Nói về tu luyện, ban đầu là luyện khí với luyện thể cùng lúc. Luyện khí cần phối hợp khẩu quyết tâm pháp, hấp thụ linh khí giữa trời đất. Luyện khí thì phải luyện thể song song, để cơ thể thích nghi vận hành chu thiên mọi lúc. Như lúc cậu chạy bộ, cần điều chỉnh nhịp thở vậy. Sau này còn nhiều cấp bậc nữa. Cụ thể thì, đến cảnh giới nhất định tụi mình sẽ hiểu. Mấy kiến thức này là kiếp trước tớ vấp ngã bao lần, đến thế giới tu chân mới ngộ ra. Nghe tớ tuôn một tràng dài. Ánh mắt Liễu Như Yên nhìn tớ thay đổi hẳn. Thanh Sơn, cậu hiểu biết về tu luyện ghê quá. Như thể từng tu luyện rồi vậy. Thật không thể tin nổi. Cậu còn là Lý Thanh Sơn mà tớ biết không? Nói rồi, Liễu Như Yên tiến gần tớ hơn. Nếu cậu hiểu rõ vậy, chắc chắn biết mấy công pháp tu luyện, cả khẩu quyết tâm pháp luyện khí nữa chứ. Dù tớ rất muốn kể hết những gì tớ biết cho cậu, nhưng có câu nói thế này: biết càng nhiều càng nguy hiểm. Những thứ tớ biết, nhiều đại nhân vật còn chưa biết đâu. Nếu kể hết cho cậu ngay, lỡ có người nghe lén, chẳng phải hại cậu sao? Như Yên, dù tớ biết cậu tò mò lắm, nhưng tớ không thể kể hết một lèo được. Tớ chưa nói xong, Liễu Như Yên đã cắt lời tớ. Tớ tin cậu, tớ sẽ không bao giờ hại hay lừa cậu. Nên mấy chuyện sâu hơn, cậu đừng hỏi nhiều, cũng đừng kể ai nghe nhé. Yên tâm đi, tớ không kể ai đâu. Tớ cũng không đào sâu bí mật của cậu. Lát nữa tớ sẽ dạy cậu khẩu quyết luyện khí, cùng cách luyện thể. Tụi mình đều có thể chất âm dương, nhanh thì 1 ngày là học được, chậm thì 3 ngày. Nhưng Thanh Sơn, sao cậu lại đợi đến phút cuối mới nói tớ? Tớ chẳng kịp bảo bố mẹ bí mật này. Không thì có thể để bố mẹ tớ cùng tu luyện luôn. Cả anh trai tớ nữa, anh ấy tốt lắm.
Cho anh ấy tu luyện cùng cũng được mà. Như Yên, tớ đã nói rồi. Chuyện này, càng nhiều người biết càng nguy. Mà tụi mình có thể chất âm dương. Ban đầu sức chiến đấu không cao. Dễ bị mấy người có siêu năng lực khác hạ lắm. Bố mẹ và anh cậu có thể bảo vệ tụi mình. Tụi mình tu luyện đến mức nào đó, còn có thể giúp lại họ. Kéo họ lên, giúp họ mạnh hơn nữa.